Bác à, cái máy cháu hỏng rồi bác ạ. Máy cháu bỏ lâu hỏng rồi, không nay đi sửa không lên được thì cháu phải gọi. Vâng. Phải gọi cậu đi sửa không? Alo, chị có rảnh không, chị ra sửa cho em cái máy với. Em ở cầu 54, ở nhà em ngay đầu cầu. Chắc tầm 5 người phụ em ra đến ạ. Vâng. Thế chị ra em nói. Vâng. Đây em ơi. Nó không lên được. Đấy.
Ê, cái máy của anh em sửa xong rồi ấy. Vâng. Em xem. Của anh nó vẫn bị tắc. Của anh 300, em lấy 250. 150. Anh về. Vâng, có việc gì cứ coi sửa nhá.